trước cửa chuẩn bị đi vào trong chỗ mà coi nhạc, đang sắp hàng. Đây cô chú anh chị em và các bạn mình xem ha, nó đông ha, đông khủng khiếp luôn. Rồi bây giờ Lan đi vô, đứng xếp hàng một chút xíu thì cũng đã vô rồi. Thấy đông, rất là đông người, nhưng mà đi vô cũng rất là lẹ luôn cô chú anh chị em và các bạn ơi. Hầu như bữa nay là khoảng 50.000 người á để coi cái show này. Đây coi mấy cái chàng thanh niên trẻ trẻ. Khúc này là khúc đứng xếp hàng đi lấy nước uống. Ở ngoài cổng á, nó không cho đem nước vô, đổ hết rồi. Bây giờ đứng xếp hàng lấy nước uống nè. Khủng khiếp luôn. Lan đây, xin chào cô chú anh chị em và các bạn. Hiện giờ Lan đã vào trong cái sân khấu rồi. Thì hôm nay là cũng là lần đầu tiên Lan đến đây, mà cũng là lần đầu tiên để mà trang trí những cái ghế ngồi cho khán giả. Là khoảng 50.000 người đến xem, lần đầu tiên tại chỗ này luôn. 1-2 phút nữa sẽ đến cái giai đoạn đầu tiên, bước đầu tiên mà ca sĩ sẽ đi ra.
Hands up if you've never been to a Shrinker Con before. Wow. Welcome. Before we move on, I think, it might be good to address some things. We all know that we are in the middle of nowhere. We also have the sun that is still right there shining down on us. And it is still quite hot. So please, everyone, including first floor, second floor, everyone, to be careful. If there's anything that might happen, if you guys feel uneasy, make sure you let the venue security know, because they are here to help you guys out, alright? If you guys need water, let them know, and you guys will, alright? But yeah, welcome to our Dominate tour. Unfortunately, we are at our last stop. And I think we are very honored to have the last show in Toronto. So first and foremost, all coming to today's show, and we will make sure to give you a great time. I feel like we should keep on moving forward. Are the room is ready? Yeah, that's right. Space.
Đây là cái cảnh cuối cùng đi về, đi cho lẹ lên ga metro xe bus. Yeah, well, that's like, here, right?